Rồi giờ làm sao mình select ra những cái tác giả có tên bắt đầu bằng S. Mình gõ sao bạn? Select gì? Sao Rơm video phải không? Que gì? Que actor. Sao? Like phần trăm. S phải không? S phần trăm. S phần trăm phải không? Rồi, đó là bắt đầu bằng S gì? Rồi, ok chưa? Ra rồi phải không? Lấy ra những phim ha, mà có năm sản xuất từ 90 tới 992. Que cái gì? Que year best twin 1990 ở gì? 1992 vậy hả? Không đúng quá. Chữ gì? Between là gì? N phải không? Rồi ok chưa? Rồi nó sẽ là between một cái range từ đâu tới đâu ha, tức là lấy từ đâu tới đâu đúng không? Lấy ra những cái video năm 1990 1994. Que cái gì? 5 in order 1984 phải không? Phải mấy? 1990 đúng không? Rồi thì đó là toán tử gì? Toán tử in, tức là toán tử thành viên, tức là nằm trong những cái tổ hợp đó thì lấy ra. Lúc đó mình không cần xè and so, vì xè and so nhiều khi nó rất là dài phải không? Cái này kia thì rất là dài, thì nó sẽ có hỗ trợ mình toán tử in. Đấy, trong cái que thì nó sẽ có rất nhiều cái toán tử cho mình xài ha. Like phải không? In đúng không? Between ha. Thì những cái đó là mình phải nhớ, vì khi select dữ liệu thì thường là nó phải có điều kiện, chứ không phải tự nhiên mà mình show dữ liệu đại ra cho người ta được ha. Phải có một cái điều kiện gì đó, thì mình phải biết mấy cái điều kiện này nha, phải biết sử dụng cái toán tử trong cấu trúc que. Rồi đó là một số cái mà khi mình select mình phải làm ha. Và mình có sử dụng run hay không thì mình phải làm nhiều mấy cái lệnh đó thì mình mới quen. Rồi giờ yêu cầu ở đây là tạo user tên là Julia với cái password là secret ha. Rồi giờ để tạo user thì dùng lệnh gì đây? Là create user, rồi tên user a cộng nháy phần trăm, nháy rồi identify by, rồi sau đó cái password phía sau là gì? Rồi tạo user ha, thì cái lệnh mình sẽ là create user, tên user, rồi a cộng nháy phần trăm nháy, rồi identify by nháy cái password đây ha. Rồi thử tạo user thử nha. Đây các bạn chịu khó gõ lệnh vô cho nó quen nha. Đây tôi copy cho nó nhanh, nhưng mà copy vô cũng phải sửa lại nha, vì copy vô thì thường mấy cái dấu nháy nó bị sai á, mình chỉnh lại nha, dấu nháy nó bị nghiêng chỉnh lại. Rồi password là set. Rồi cú pháp lệnh của mình là create user ha, tên user, rồi identify by đó đây. Rồi nó báo là Kuriuke, có nghĩa là mình đã tạo được user. Rồi giờ làm sao biết là user đó đã được tạo hay chưa? Thì mình sẽ select user rơm mysql .user. Khi mình tạo user thì cái user đó mặc định nó lại nằm trong cái bảng user của cái database MySQL. Bây giờ mình muốn xem thử cái user đó nó có hay không thì mình phải select vào bên trong cái bảng user của MySQL ha. Rồi với chỗ này mình để kiểm tra ha, mình sẽ select user rơm mysql.user, select user rơm mysql.user. Rồi vậy giờ mình thấy ở đây á là nó có một cái user Julia ha. Rồi giờ để gán quyền ở đây á, là mình sẽ cấp quyền cho user nó có được những cái quyền sử dụng những cái lệnh nào trên cái table nào hay là trên database nào. Thì chỗ này để gán quyền á, thì mình sẽ dùng lệnh ren là gán. Ở đây mình gán quyền gì? Mình gán quyền select, có nghĩa là nó được chạy lệnh select ha, insert, rồi update, rồi gì nữa, delete, on video chấm sao,
có nghĩa là sau này là đại diện cho tất cả các bản. Thì có nghĩa là trên cái data video tất cả các bản thì cái user Julia này nó có quyền chạy lệnh select, chạy lệnh insert, chạy lệnh update hoặc là chạy lệnh gì delete. Rồi tức là nó chỉ có 5 quyền thôi, 5 quyền ha: select, insert, update, delete. Dĩ nhiên là cái quyền MySQL nó còn nhiều nữa. Ví dụ sau này nó có những cái lệnh như là alter là thay đổi, thì nó không có quyền alter ha, mà nó chỉ có quyền select, insert, update hay là delete thôi. Rồi bây giờ mình ren select thử ha. Rồi bây giờ mình ren select ha, insert, update, delete on video chấm sau, có nghĩa là sau này là tất cả các bản của cái data video nha. Rồi tu user này đây, gán quyền cho user Julia, user mình mới tạo này đó, nó có những cái quyền gì ha: ren select, insert, update, delete gì đó on cái database nào, chấm cái bản nào ha. Ok ha. Rồi gán quyền thành công. Rồi bây giờ là sau khi gán quyền thành công á, muốn nó có tác dụng thì mình phải có cái lệnh là root privilege ha, root privilege để nó cập nhật cái quyền đó. Rồi mình gõ lên này vào để mình cho nó apply cái quyền mà mình mới gán cho cái user Julia này ha, root privilege. Rồi nó báo query ok rồi được ha. Này rất là nhiều lệnh nha, mình phải làm nhiều mới nhớ được nha, rất nhiều lệnh. Rồi describe video là xem cái cấu trúc của cái table, phải không? Ví dụ đây là mình gõ lệnh là describer video là mình xem cấu trúc của cái bản video, xem cấu trúc của bản video ha. Describer video, describer bản video ha, bản video. Rồi nó sẽ cho mình xem cấu trúc của cái bản video. Rồi thì cấu trúc bản video của mình nó có 4 cột: cột title, cột actor, cột year, cột registration ha. Còn type là cái kiểu dữ liệu, null là hiện tại là trống hết không, key chưa có set khóa, default giá trị là mặc định là null, mình chưa có set cho nó ha. Rồi bây giờ muốn chèn thêm một cái video mới vào thì mình sẽ insert into ha, insert into video. Rồi chèn vô cột registration, cột title, cột actor, year, value, rồi chèn thêm một cái mẫu tin số 5 vô nữa ha. Người ta yêu cầu chèn thêm một cái mẫu tin số 5 vô. Rồi mình insert tiếp mẫu tin số 5 thì câu lệnh chèn sẽ insert into cái bảng, rồi những cái cột nào cần chèn vô value tương ứng với giá trị của những cái cột đó ha. Rồi thì lưu ý là những cái chuỗi nó phải nằm trong cặp nháy ha, nằm trong cặp nháy. Rồi chèn video vô. Thêm một cái nữa đó là mẫu tin số 5 rồi. Nãy mình có 4 mẫu tin, mình thêm một mẫu tin nữa là mẫu tin số 5 nha. Mình được 5 mẫu tin rồi. Rồi sau đó là ở đây là nó yêu cầu là mình lấy ra đạo diễn có tên là unknown gì đó ha. Thì cú pháp đây là que actor bạn gì thôi phải không? Này lấy ra đạo diễn mà nó có cái tên là unknown ha. Unknown. Rồi thì cú pháp que thì nãy mình học rồi, que tác giả bằng cái gì đó. Thì này sử dụng toán tử bằng ha, sử dụng toán tử bằng. Rồi lấy ra các video, lấy ra các video mà có cái đạo diễn tên là no ha, no. Rồi rồi tự nhiên thì còn rất là nhiều lệnh nữa ha. Rồi chắc là làm luôn số lệnh update đi. Tại nãy là trong cái slide nãy mình cũng nói về update phải không? View video. Select sao run video. Cập nhật các phiên ha, mà đang có năm sản xuất là 1992 thành năm 1993. Update bản nào đây? Video phải không?
Rồi sao nữa? Year bằng 1992. Vậy hả? Đây yêu cầu là cập nhật những cái video có cái năm sản xuất là 1992 thành năm 1993 ha. Phải 1993 hả? Xích chia bằng 1993. Sao? Que year bằng 1992. Ok không? Ok không? Rồi thử ha. Rồi nó báo 2 dòng apply không? Vậy là có hy vọng đúng không? Rồi. Rồi vậy những cái video mà năm 1992 thành 1993 đúng không? Đúng không? Rồi. Xóa các video có năm sản xuất là 2013. Delete. Delete cái gì? Delete ROM hả? ROM video. Que year hả? Year bằng 2013. Vậy hả? Đeo ra que year 2013 hả? Được không? Rồi một dòng effect. Rồi mát đúng chưa? Rồi. Rồi vậy là mình đã biết luôn cái câu lệnh gì, update và câu lệnh gì, delete đúng không? Rồi insert là mình làm rồi, delete làm rồi, update làm rồi ha, đúng không? Select làm rồi. Rồi để xích ra. Rồi đó là một số lệnh nó liên quan tới nó gọi là trong lập trình SQL thì những cái lệnh này nó gọi là những cái lệnh là liên quan tới DML, phải không? DML là những cái lệnh mà nó liên quan tới việc là mình thao tác trên cái table, ví dụ như là bao gồm là select, insert, update gì đó. Còn những cái lệnh như là tạo bảng, tạo database thì những cái lệnh đó nó gọi là DDL. DDL có nghĩa là cái lệnh dùng để định nghĩa ra cái cấu trúc của cái bảng, cấu trúc của cái database, thì những lệnh đó gọi là DDL ha. Rồi thì các bạn thử mấy này, sau đó mình làm tới thao tác là backup và restore nha.